Tiếp theo là một món ăn khá hấp dẫn, bò nhúng mẻ. Trước hết bạn thái thân bò tươi thành những lát mỏng. Cho sả, hành tím vào phi thơm vàng, thêm chút ớt sừng rồi chế nước dùng vào. Mùi vị của món ăn sẽ trở nên ấn tượng với vị chua ngọt của mẻ, hòa quyện vào nước dùng. Chỉ cần thêm chút đường, hạt nêm và đặc biệt là nước mắm cho đậm vị lại. Để dọn món ăn ra bàn, bạn cho hành tây thái mỏng và ớt sừng vào tổ đất. Rắc thêm lá ngò gai và húng quế cho tăng vị. Nhúng miếng bò tươi mềm vào nước mẻ, cuốn với bánh tráng, rau sống và bún tươi, ăn với nước chấm sẽ rất ngon miệng nhé.